Hi guys, welcome back to IELTS Perfect. This is video number 12 for the listening series and it's also the last video for the listening. Chào mừng các bạn quay lại với khóa học IELTS Perfect. Đây là video thứ 12 trong chuỗi những video về kỹ năng nghe của bài IELTS và cũng là video cuối cùng. Hôm nay thì chúng ta sẽ ôn lại kiến thức của mình về dạng câu hỏi Diagram Completion, điền khuyết vào những sơ đồ. Ok, trong quá trình làm những câu hỏi liên quan đến những sơ đồ thì đa phần là những cái thông tin chúng ta nghe cũng như cái cách thức làm bài cũng khá đơn giản thôi. Chẳng hạn như bạn có một đề bài sau đây. Listen to the talk about the structure of an offshore oil rig and label the diagram. Bây giờ bạn nghe về cái cấu trúc của một cái giàn khoan dầu và nhiệm vụ của bạn là điền khuyết vào cái sơ đồ sau đây. Mình chỉ có 3 câu hỏi. Mình có 4 câu hỏi. 1, 2, 3 and 4. Và 4 câu này thì bạn thấy đó, mũi tên của nó thì nó chĩa về từng phần khác nhau của cái oil rig. Thì tôi nghĩ ra là những bộ phận của nó thôi. Và tất nhiên là những từ này sẽ mang tính học thuật, có thể là những cái thuật ngữ để chỉ những bộ phận này. Và tất nhiên là những từ nào khó thì luôn luôn người ta sẽ đánh vần cho mình. Ok, so we have 1, 2, 3 and 4. Chúng ta có 4 thứ. Bạn có thể đoán được nghĩa của cái nào không nhỉ? Ví dụ như là đối với cái vị trí đầu tiên, nó nằm ở ngay trên đỉnh của cái oil rig này. Đây là số 1. So what do you think about? Maybe on the top, right? On the highest point. Ở điểm cao nhất thì có lẽ là the top hoặc là cái gì đó liên quan đến cái đỉnh. Rồi number 2 bạn thấy người ta chĩa mũi tên vào ngay cái chỗ mà có cái thằng trực thăng đang đậu đây. Như vậy thì có lẽ sẽ liên quan đến helicopter, rồi sân đậu trực thăng chẳng hạn. Rồi số 3 thì nó lại nằm ở phía dưới chân ở dưới này. And number 4 will be a little something that protrudes from the oil rig. Và cái cấu trúc số 4 là một cái phần gì đó nó nhô ra từ cái oil rig. Thôi thì chúng ta cứ nghe đi. We're gonna listen and we will find out the answers right now. I'm going to start this lecture by describing the structure of an offshore oil rig. Well, to be accurate, we should call it an oil platform. If you look at the diagram, you can see the top part of the platform floating on the surface of the water. The tall tower in the centre of the platform is called a derrick. That's D-E-R-R-I-C-K. The derrick is where the drilling machinery and lifting equipment is installed. Okay? Now, if you look about halfway down the diagram on the right, you can see a helicopter. It's parked on the helicopter pad. Helicopters are used mostly to transport employees to and from the platform when they have free time. Now, if you look underneath that, at the very bottom of the platform, you can see one of the 4 support towers. These support the rest of the platform. These metal structures are usually attached to the seabed by long cables. Right. Now, the last part of the platform I'm going to describe is on the other side, just above the level of the water. It's a crane. That's spelt C-R-A-N-E. Cranes are used everywhere in construction, but this one is specialist equipment for lifting heavy spare parts at sea. In fact, apart from the derrick, you can see 3 cranes in the diagram. So we can see the answers for all of the questions now. Bây giờ chúng ta có thể xem được những câu trả lời cho những cái ô trống vừa rồi. Vậy thì đối với ô đầu tiên number 1 và đối với ô số 4 là number 4. Đây là 2 từ khó và các bạn thấy rõ ràng người ta đánh vần cho mình, right? Derrick có đánh vần là D-E-R-R-I-C-K. Và số 4 là crane, người ta cũng đánh vần cho mình C-R-A-N-E. So we have just completed the first task on the flowchart, and now we're going to move to the next one. Now this is another practice on the flowchart. Bây giờ mình sẽ có một cái diagram khác liên quan đến cái chủ đề của bài hôm nay. Nhiệm vụ của bạn như sau. Okay, now you will hear an engineer talking about using the sea to generate electricity
Complete the values for the capacity in megawatts in the years below. Bây giờ bạn sẽ xem một cái biểu đồ có liên quan đến việc sử dụng nước biển để tạo ra điện, sử dụng biển để tạo ra điện. Và nhiệm vụ của bạn là điền vào ô trống với cái capacity in megawatts, tức là cái sản lượng điện tính bằng megawatt. Thì tôi nghĩ đó là một con số thì I think it's gonna be just a number that you need to fill in. Now this is the diagram, bigger size. Rồi mình có 4 năm đúng không? Người ta đã cho bạn sẵn những năm còn lại là 2010, 11, rồi 13 và 2008. Chúng ta chỉ còn năm 2008 này, 2008, 2009, 12 và 14. 4 năm này sẽ tương ứng với con số như thế nào? Now we're going to listen and find the answer. I think it's gonna be easy. Some experts believe that if we knew how to control the power of the sea, we could generate enough electricity for the whole world. But, in this talk, I'm going to focus on the UK and our capacity for generating electricity from wave and tidal energy. I'm going to look at how many megawatts we generated before 2008 and how many we expect to produce in 2014. So, if you'd like to look at the chart, you'll see that before 2008, our capacity was only 1 megawatt. But in 2008, when oil prices rose, there was an increased interest in marine power, and our capacity grew quite dramatically to 4 megawatts. Now, you might have expected this figure to rise consistently over the years, but, in fact, it dropped again in 2009 to only 2 megawatts. This was because oil prices fell again, so there was less interest in developing alternative power sources. But nowadays, the cost of oil production is going up again, and there's been a renewed interest in marine power. As a consequence, capacity has increased steadily since 2009, reaching 18 megawatts in 2012. This trend is expected to continue in the near future, reaching a total capacity of 50 megawatts in 2013 and 60 megawatts in 2014. So we can see the answer. Trong cái đoạn nghe vừa rồi thì người ta đề cập rất nhiều con số khác nhau, nhưng bạn chỉ cần lưu ý đến cái số nào nó liên quan đến cái năm mà mình đang cần điền thôi. Và cụ thể là chỉ có 2008, 2009, 4 này, but then it dropped down to 2 and increase again to 18 in 2012. Và cái khúc cuối cùng nếu như mình vội vàng có lẽ mình sẽ bị sai, bởi vì người ta nói đầu tiên là 50 megawatts nhưng mà đó là 2013. And 60 megawatts for 2014. Đến 2014 nó là 60 cơ. Okay. So in this video I've been helping you to revise your technique when dealing with diagrams in the IELTS listening test. Trong video vừa rồi thì chúng ta đã ôn lại những kỹ thuật làm bài khi chúng ta giải quyết những cái sơ đồ trong bài thi IELTS. Nói chung thì đối với những sơ đồ bạn lưu ý luôn luôn đi theo thứ tự của câu hỏi. Câu số 1 bạn sẽ nghe trước, sau đó đến câu 2, 3 và 4, luôn luôn là như vậy. Và tất nhiên là trong quá trình chúng ta nghe, chúng ta cố gắng tiên đoán xem là bạn có thể nghe được thông tin gì. Đồng thời lưu ý những từ đồng nghĩa người ta có thể sử dụng để diễn đạt cùng một cái khái niệm, cùng một cái vấn đề. So thank you very much and remember to do the exercises. This is already the end of the listening series. I will see you in the next video and we will start working with speaking.